用什么药？什么药？有什么问题？几种？OK。Okay, let's continue our exciting lecture. Tiếp tục cái kinh. Okay, are we ready? Go, Chinese. 第三种的角度，万德光年，三角圆，万德背，不依我。三种的角度圆满了，有三种的德行这个德行，这个地图可以这个佛，佛为什么呢？本来就是佛呀，不过现在我不能证明佛的为什么呢？你看我说过，这是一切众生也看作佛，这是所有的众生为什么还没有成佛呢？看你妄想起照，有的妄想，有的起照，因为这个妄想，想东想西，想南想北，想上想下，观天注意，无所不中了这个妄想打的太多了。你数不过来，一个一天打多少妄想，你知道吗？如果我一样，需要你一天打多少妄想啊？Okay, English. So we stopped in the middle of a paragraph. I'll start at the beginning. The Buddha has perfected the 3 kinds of enlightenment, and so is adorned with the myriad kinds of virtuous practices. The 3 enlightenments perfected, the myriad virtues complete. Thus he is called the Buddha. Someone may wonder why people believe in the Buddha. It is because we ourselves are Buddhas. That is, fundamentally, we are Buddhas, but at present we are confused and unable to attain certification as Buddhas. The reason I say that we are basically Buddhas is that the Buddha himself said, all living beings have the Buddha nature. All can become Buddhas. It is only because of polluted thinking and attachments that they are unable to attain certification. The polluted thoughts of living beings shift to the north, south, east, and west, above and below. They suddenly pierce the heavens, suddenly drill into the earth. They reach to every conceivable place, and their number is incalculable. What did they use in Chinese for polluted? I mean, 颠倒, right? Not polluted. 颠倒妄想. It translates polluted. It's a wrong word to choose. But anyway. Go on. Do you know how many polluted thoughts you have in a single day? If you do, you are a bodhisattva. If you do not, you are still an ordinary person. People become attached to possessions and constantly make distinctions of me and mine. Okay. The concept here is that that's mine. Well, I say cool. Chan master, I'm supposed to be cool. The concept here is that
Yesterday, the question was raised is why would we want to become enlightened at all? Ngày hôm qua có người hỏi tại sao mình phải tu làm gì? Because it takes so long. It takes so long to get there. It takes just too long to do it. You probably can't do it this lifetime. Yeah, you can't do it. Kiếp này chắc chắn cái việc làm không kịp đâu. Phải không coi ngân? I don't get how much Chanchi, more Chanchi Gojin is going to participate and cook for it. Ain't going to happen. Chắc chắn là không cần biết cái đời con ngân sẽ làm nhập biết bao nhiêu thiền thất nữa ở tại chùa này nữa. Even at this temple. That's what it counts. I don't care. She's not going to make it. Chắc chắn là không thành Phật rồi đó. So why bother? Okay? Because the Buddha says you have the Buddha nature in you. You're the Buddha inside. Okay? It's only because you have upside down thinking and attachment. That's why you're not a Buddha yet. Thành ra tại sao Đức Phật nói tại sao mình muốn tu làm cái gì? Mình giác ngộ làm cái gì? Giác ngộ tại vì Đức Phật nói chúng ta là Phật, có Phật tính ở trong. Chỉ vì có khi vọng tưởng nhiều và những cái chấp trước thành mình không thể nào thành Phật được. The only thing that separates us from becoming the best we can be are false thinking and attachments. Cái mà duy nhất mà khiến chúng ta không thể nào thành Phật được á, là tại vì chúng ta bị hai cái vọng tưởng và chấp trước. So far so good. That's it. It's only two things that separates us from the Buddhas. It's that simple. Get rid of two things, you're done. Đó. Mình chỉ cần gạt bỏ hai cái đó thôi, cái vọng tưởng, gạt bỏ cái chấp trước thì mình sẽ thành Phật. Cái giản dị như vậy. That's how simple it is. Okay? And we are full of false thinking. Chúng ta đầy cái vọng tưởng hết. Okay? False thinking, actually, he used the word, very, very, very important word, upside down. Cái chữ mà vọng tưởng này, Ngài Tiêu Hóa Ngài dùng cái chữ là không phải vọng tưởng không mà cái điên đảo. Upside down. What's the upside down? Upside down is the Chinese says you're hanging upside down. Cái điên đảo này là sao? Là cái vị cứ mường tượng một cái người đang treo trên không trung mà cái đầu nó xuống. Okay? Cái đó là điên đảo. Cái hình ảnh là như vậy đó. Cái vị đang treo cái đầu mình nó see your head is hanging down, not like it's standing up like this. That's why it's called upside down. Okay? Upside down. We are upside down and we don't realize it. Chúng ta có những cái tư tưởng điên đảo, chúng ta điên đảo mà cái tưởng là mình đúng. And yet we're so sure we're right. And the Buddha says, these people are hopeless. They're upside down and yet they refuse to listen. Đức Phật nói những cái chúng ta là điên đảo mà nhất định nói không nghe lời. What to do? And so cultivation is a process of removing all those upside down thinking. Thành tu hành là mình gạt bỏ những cái tư tưởng nó điên đảo như vậy. Okay? Those upside down thinking originate from your attachment. Những cái tư tưởng điên đảo nó xuất thân từ những cái chấp trước của quý vị. Okay? Questions about this? Ai thắc mắc gì chuyện này không? Cái điên đảo đó là mình làm những cái chuyện không đúng. Nếu mình làm cái chuyện không đúng là nó điên đảo, hoặc là mình có cái chấp trước ở
chọn nó điên đảo. Tại sao gọi là điên đảo? Ý con hỏi là như vậy phải không? Sao mình nhận nó là điên đảo thì mình đúng. How can you, the question is, I paraphrase it for her. How can you recognize your thoughts are, certainly your thoughts are not always upside down. Some of them are good, right? How do you recognize upside down thought versus proper thoughts? Sao nhận được tư tưởng đúng và tư tưởng nó điên đảo, right? In general, it's called upside down because you take what's suffering for pleasure. Tại sao gọi là điên đảo? Điên đảo tại quý vị coi cái khổ quý vị gọi nó là cái sướng. It's so upside down because what you consider to be pleasure actually is suffering. And vice versa, what you consider to be suffering, actually it is a good thing. The leg pains in particular, yes. Và nhất là cái vị coi cái khổ lầm tưởng là khổ, thiệt ra nó là cái sướng. Thầy nói chả hạn những cái chân mà nó đau đó là cái chuyện rất là tốt. Why you look at me like that? Huh? Let's go upside down. Điều đó cái vị điên đảo. Give me an example. What is suffering yet you call a pleasure? Cái vị cho thêm một cái ví dụ. Cái gì mà gọi là khổ mà cái vị gọi là sướng? Thiệt ra khổ mà cái vị gọi là sướng. Yes. Love. Love. Actually, what people call love is actually suffering. Ví dụ cái mình gọi là sướng, thiệt ra nó khổ, thiệt gọi là cái tình yêu là cái khổ mình thì mình gọi là sướng. Isn't there a beauty to love as well, or is it just an illusion? Only to artists. We just talked about it. Only artists would praise love, immerse themselves in love, and find inspiration from love. Okay, it's being upside down. This is why people like artists so much, because they can bring out the upside down, you know, and validify it, you know, and certify it, so you know that it's okay to be upside down. Love is one of the most upside down things you can have. That emotion is an illusion. That emotion actually truly suffering. Okay? Cái ái tình là cái khổ sở. Is there a beauty in there? Love to another person, basically, not just feeling love for everybody. In love, what do you mean by love? In the sense of what do you refer to? Is it love to another person or feeling love for everything that exists? What is important to you? Love for another person or love for all human beings? I think both are. Huh? But I think what is suffering from that? Both are suffering, you think? No. My question to you is, what is important to you? Love for another person or love for everyone? What's important to you? Both have their own place. Which one is more important? You cannot tell me one is they are equal. Both are different for sure. But love for another person that includes your mother or your father as well, like love for your family. Yes. And so, of course, like another human being. Yes. You feel attachment to. Yes. Especially your wife, your girlfriend. Yeah. And then you forget about your mother and your father. Yeah. That is important, right? Ông thấy ông hỏi gì chứ cái khác biệt giữa yêu thương một người với yêu thương các nhân loại sao? Thầy nói là chúng sanh là sao? Thầy nói ông thể nào thuyết phục tôi rằng yêu thương mình một người khác nó quan trọng như yêu thương nhiều tất cả mọi người. Chẳng như yêu thương cha mẹ, yêu thương anh em, yêu thương họ hàng, cô bác. Cái đó mình yêu thương thiệt, nhưng cuối cùng mình cũng thua yêu thương một cái người vợ, người chồng, người bồ.
Và khi mình yêu thương người vợ người chồng, mình quên hết tất cả cha mẹ, quan hệ anh em con cái, thì cái đó là cái quan trọng nhất cho mình như vậy. Thì cái yêu thương đó là ái tình, đó là cái khổ. That love you have there, you experience for another person, it's actually suffering. Think about it. Agree, disagree? The love, the pleasure you experience is very short duration. The rest of the time is misery. Think about it. Cái ái tình đó là mình chỉ trong một cái thời gian rất là ngắn mình có sung sướng trong đó, thì cái phần còn lại của thời gian với nhau là mình khổ, mình đâu có sướng. Okay? Especially ask the women, for example. I'm serious. Ask the women. When people are in love, who's suffering the most? Women. This is the way our society is structured. They're supposed to take the loss. In order to maintain the love. That's right. No? That's what Mireya, she says, Mireya, I feel so depressed now, I will never get married again. Okay? Trong cái liên hệ giữa người trong cái tình thương, ái tình đó, thì quý vị để ý chứ coi, cái người đàn bà là người thiệt thòi. Cái số phận người đàn bà là phải chịu thiệt thòi mới có giữ được cái ái tình đó. Okay? Women are supposed to take a loss in order to sustain the love. Yes or no? Shame on you. Ru Chang, shame on you. Yes. Love is like a mirage. Once you get there, you cross the threshold, and after that, all the kinds of complications come after. I feel for you. I feel for you. No, seriously, when you think about it, okay, what I find to be so unfair about love is that the women are the ones who suffer. In the end, the women are the ones who suffer. They want to get pregnant, one has to raise children. Okay? Okay? And then the one that the husband will desert them because they get too old and no longer attractive. I know you don't want to admit it, but that's the way it is. And then when they get old, you have to take care of Nên cái gì thấy không? Cái thực tế của cái loài người mình đó, là cái giữa khi mà có cái ái tình đó, thì người đàn bà phải thiệt thòi từ đầu chí cuối. Từ đầu chí cuối. Tại sao vậy? Mình phục vụ cho ổng này, phục vụ cho chàng này, phải gọi hy sinh hết, bỏ gia đình. See, as soon as you get married, what do? You abandon your own family. You expect to abandon your own family, aren't you? Correct? See that young girl right there? She's starting a revolution. Mình bỏ gia đình mình đi, đúng không? Lên xe hoa một cái là bỏ gia đình hết. Người đàn bà phải hy sinh gia đình của mình để cho lo gia đình của chồng. You're supposed to sacrifice your own family so that you take care of your husband's family. That has to come first. It's unnatural. How could you? You cannot stand your mother-in-law and yet you're supposed to take care of her and you abandon your own mother. Yes or no? Does it happen in Mexico? It happened in Vietnam. I think in Mexico is both. It's both? It's even worse in Mexico. Thầy hỏi cái Việt Nam mình cái truyền thống người Việt Nam mình như vậy, gái chồng mình như vậy, người phụ nữ phải bỏ gia đình mình để lo gia đình của chồng. Thì thầy hỏi cô bên Mỹ, cái cô sao cô nói là hình như cả hai bên phải lo. Thầy nói như vậy còn tệ hơn nữa. Nhưng bên tôi còn có một bên thôi. Còn bên này phải lo cả hai bên luôn. Youngest in the family had to stay to take care of the aging parents, and she would sacrifice love and care. Same thing in Asia. Yes, same thing in Asia. Yeah. Okay. So to me, it's unfair. Think about it. Okay.
Not that I complain, you know. So when people praise love and idolize love, to me, it's an illusion. It's so unfair about that whole thing. In particular, when you're older, you know, it doesn't end there, by the way. You get older and you get tired of your wife. You marry a younger woman. That's when you really understand what suffering is about. The young woman will then torture you to death. Không phải là ai tình nó ngừng cái đó đâu. Khi ông chồng già kiếm vợ trẻ một cái là vợ trẻ nó đầy đọa cho chết luôn á, hói đầu luôn á. Ăn hiếp đủ chuyện hết á. Okay? You wait until you're older and you marry a younger woman. She will overtake your life. Or your mother. Or your mother. You see? Thành quý vị thấy cái chuyện mà ái tình không á, nó toàn là khổ không à. Think about it. Love is suffering. So what's so beautiful about it, sir? So nó đẹp chỗ nào? Thầy hỏi cái đẹp chỗ nào vậy? Wait, really, it's upside down. Rõ ràng nó điên đảo. Agree, disagree? I know I've talked to the majority of you are married. Mình đụng chạm rất nhiều người. Ai cũng là coi lập gia đình hết rồi. Yes, ma'am. But Master, isn't that the nature of being in the Saha world is full of suffering? I mean, that's just the nature of being in this world. We're attached to our parents. We have those attachments to our family. Then we get attachments to friends and husbands or wives, our own children. Our life is full of suffering. It's not so much suffering. It's about being upside down. Why is it? Is nothing great about it? Why is it? Some people idolize it and glorify it and describe in glowing terms that you know that boys grow up and you want to be in love, girls grow up loving me, want to find someone they love. Come on, Why is that? Explain that to me. This is why the word upside down is so important. It's so upside down. It's not suffering. It is upside down. Quý vị thấy không? Người ta nói cái cõi mình là như vậy, nó khổ như vậy. Thế nó không phải vấn đề, không phải là khổ. Vấn đề là quý vị phải nhìn lại cái đó nó điên đảo. Tại sao nó thực sự là khổ? Mình lại đi tìm nó cái hỏi vậy. Why is it so much suffering? Why we stick our head into it all the time? Why is that? Because we upside down. Mình cứ đút cái đầu vào cái khổ hoài. Tại sao? Tại mình là điên đảo. Đức Phật nói rõ ràng lắm. We are upside down. Yes? Oh, yes. Oh, by the way, as for a lot of older women, they're married. Uh-huh. They're considered to be having very nice, happy family on the outside. Yes. And when I ask them, do you think I should consider to be married one day? And they all say, like, they don't strongly disagree, but like, Shana, you don't have to marry to be happy. Something like that. There are other ways to enjoy life and all that. And I thought that your family looks very happy. Why do you say like that? Well, there are a lot of things that. But let me clarify for you though. In Buddhism, we do not deny love. Okay? We don't reject love. Not at all. We don't glorify, but we don't reject it. Okay? There's something wrong with glorifying, but we don't reject it. The fact is people fall in love, whether you like it or not. Nên Phật giáo mình không có đề xướng mình phải bác bỏ cái tình yêu, tình thiêu, cái ái tình. Mình không nói chuyện, Đức Phật không nói chuyện đó. Không bao giờ Đức Phật nói chuyện đó hết đó. Okay? Mình chỉ nói rằng là cái tình thương nó có cái khổ, nó đừng tưởng nó hay đâu. Okay? Mình yêu nhau tại mình nợ nhau chứ đâu có dễ dàng nữa. We love each other because we owe each other. What is the concept right there? Huh? We owe each other. You marry a woman, you give her a hard time.
Next time around, you become a woman, she becomes a man. And the roles are reversed. Back and forth, back and forth, back and forth, back and forth. Kiếp này mình đàn bà thì đàn ông nó hành hạ mình. Kiếp sau mình đàn ông thành đàn bà thành đàn ông. Nó trả ngược lại nhau. Cái đó là cái nợ đó. This is a debt that keeps on getting settled. Time after time after time after time. That's why we fall in love. Tại mình yêu thương nhau, tại mình phải trả cái nợ đó. Okay? Yes? So when you're with another person, as in even if it's physically you're making contact with the person, or you're married to the person, or you're having a girlfriend or a boyfriend, you share each other's karma as well. As in you share each other's energy. Yes. To make that physical contact. Yes. And what about it? So whatever energy you are cultivating gets dissipated because you're sharing it with another person. It stirs you up. Those emotions stir you up. Makes you fall, it makes you have more thoughts. That's why you need to go to Chanchis and it calms you down. What is Chanchis? Oh, that's this. Okay, is it clear? Yeah. So the attractions there. So the attraction is what is called attachment. We attach each other. Mình thương yêu nhau, tại mình còn chấp trước nhau. So there is to it. Okay. Questions or comments? Yes. So if you are not practicing any thought, you don't meditate at all, you don't have any idea, you probably don't know because you already have so much thoughts. You don't know you're adding more thoughts when you have a relationship or marriage. Right? But when you meditate and practice, you can maybe distinguish more and you have more clarity of mind, right? You're not as confused, yeah. So you can see it more. Yeah. I'm stuck in single for a long time. Okay. Any other questions or comments? Ai có kiến thắc mắc gì không? Yeah. Is there anything that will sever this love? Anything? Anything at all? Yes. Trả xong nợ. The Shurangama mantra will sever love. You keep reciting it, it will destroy that seeds of love inside of you. Cái chú Lăng Nghiêm á, là một cái thần chú mà có hiệu nghiệm mà nó chặt hết tất cả, nó diệt hết tất cả những chủng tử của cái ái tình của mình. Diệt hết. Ngụ Yên says too long. Is there a section where I can learn? No. How many lines would you like to learn? Bà đồ mặc cả với thầy, thành thầy hỏi lại, con muốn học bao nhiêu hàng? She wants to negotiate with me. I said, how many lines would you like to learn? Có 554 hàng à. Học cái đó xong một cái là nó giải quyết đủ thứ vấn đề hết. There's 554 lines in the Shurangama mantra. It solves all kinds of problems. All kinds of problems. Đủ loại vấn đề hết. Tại sao như vậy? Tại cái ái tình đó, nó có đủ thứ rườm rà hết. Nó phải riêng mình nữa đâu. Why are there 554 lines in Shurangama mantra? Because love has so many ramifications, has so many companions. So you need them all. Thì mình cần hết tất cả nó để mà gọi là mình giống như cái ái tình giống như ông tướng, ông vua, thì mình phải giết những đứa xung quanh ông vua trước mình mới tới ông vua được. So eliminating love is like you have like trying to kill the king.
You have to get through the soldiers to the captains and colonels and generals before you can get to the king. Không? Đâu có dạng gì như vậy. Yes? Anything else? So that's why you want to cultivate, become a Buddha, because this is your ticket to get out of confusion. Thành ra cái vị tu là muốn thành Phật, để vì cái đó là cái một cách để cái vị thoát cái mê muội chúng ta. Confusion, when you can translate confusion as suffering. When you're confused, you do things that are not very wise, that will cause you more suffering. Khi cái vị bị mê muội thì cái vị làm những cái chuyện mà thiếu sáng suốt, thì chỉ tạo thêm cái khổ cho mình thôi. Okay? Questions or comments? Okay, so next, continue. It's 9 o'clock. She wants to go. Tới 9 giờ rồi. See, if you only read for 5 minutes and we talk for half an hour. Đọc có 5 phút mà thầy giảng thêm cần nửa tiếng đồng hồ nữa. Okay, and I cut it short already. Thầy nói là tại vì thì giờ ngắn, thành là thầy đi thẳng vào đề tài ngày nó quanh nó co. Okay. Shall we continue with the sutra or shall we discuss things? Mình có muốn đọc kinh tiếp hay là mình muốn bàn gì không? Sutra? Okay, there you go. Should I read polluted as upside down? Yeah, go. People become attached to possessions and constantly make distinctions of me and mine. They are unable to put aside material objects or physical pleasures. That is my airplane. This is my car, the very latest model, you know? One is attached to whatever one possesses. Men have masculine attachments. Women have feminine attachments. Good people have the attachments of good people. Bad people have the attachments of bad people. No matter what the attachments are, those who have them cannot let them go. They keep grabbing, taking, and hanging on, getting more and more attached. The process is endless. Pleasures such as good food, a fine home, exciting entertainment, and the like are usually considered beneficial, but it isn't certain that they are. Although you may not realize it,
It is that very craving for pleasure that prevents your realization of Buddhahood. So the Buddha said, it is only because of upside down thinking and attachments that living beings are unable to realize Buddhahood. So the key thing here is there's lots of things he talked about and we alluded already. The main thing is you can talk about a lot of things, but the central theme that we have is love. Okay, this attachment to love is just the central figure to all our attachment. Sư phụ giảng nhiều cái loại chấp trước lắm. Vì cái chấp trước mà quan trọng nhất á, hồi nãy mình nói đó là cái chấp trước về cái ái tình. Cái đó là cái trung điểm của mọi cái tất cả những cái chấp trước. Okay, now so why is it called attachment? Tại sao gọi là chấp trước? He said it, the key word, but somehow it's not emphasized enough in the way that he describes it. Thì tại sao gọi là chấp trước? Ngài giảng rồi mà trong cái lời giảng của Ngài không nêu rõ ra. Why is it called attachment? Tại sao gọi là chấp trước? I ask all of you. Why is it called attachment? Tại sao gọi là chấp trước? You like? Yes. Mình thích. You ignore. Okay. Woman. Why is it called attachment? He said it. It's an attachment because what? An attachment because what? You like it? Upside down, what? You cannot let go. You have so many attachments, don't you? Quý vị thấy mình đầy rẫy cái chấp trước, thấy không? You need, you get up in the morning, I need a cup of coffee. Quý vị thấy không? Mình đầy rẫy chấp trước, mình mở mắt ra một cái là đòi uống ly cà phê. The first thing is I need a cup of coffee. Đầu tiên mở miệng ra một cái là em ơi em pha anh ly cà phê. Right? Honey, make me a cup of coffee. See? Thành cái chấp trước cái dễ rồi đó, mình bỏ không được. This is what we feel is normal. What we consider normal actually a string, a platform of attachments after attachments after attachments. Quý vị thấy cuộc sống bên ngoài là bình thường của mình đó, là một cuộc sống nó đầy, được xây dựng trên cái sự chấp trước. Tôi với tôi. So that's the key thing here. We cannot let go. We feel it's okay. It's normal, so-called normal to have these attachments. Cho nên mình tự đính chính lấy á, là những cái chấp trước này á, cái mình bỏ không được là tự nhiên. Okay? We allow ourselves to do it. Mình tự khuyến khích mình là nên giữ, đừng có bỏ. We encourage ourselves to hang on to them. That's why we upside down. Bởi giờ mình mới gọi là điên đảo. Mình tưởng hay. You think it's so cool? Yes? Isn't it interesting? I mean, right there, you know, he gets it right at the heart of the problem. We justify ourselves. It's perfectly okay to have these attachments. I need a car, you know. All right? Okay. Shall we continue? Any questions? Questions, comments? Yes, sir. So living within society, like suppose you're living within society and you're encountering
so many things where you have to take action. Yes. And you have to get in contact with people. Right. Can one exist without forming detachments in a space like that? Sống trong xã hội, mình có thể sống mà không có chấp trước được không? Is it possible? Is it possible? It's a good question. Mình sống ở trong xã hội, mình có thể sống mà không chấp trước được không? Can you live in society and have no attachments? He says, you know, hey, I have to get up, you know, I have to live with other people. How can I not have attachment? Mình sống người khác sao mình không có chấp trước được? Yes or no? Yes. Only Buddhas and Bodhisattva, cái Phật Bồ Tát mới không chấp trước thôi. Được không? Làm sao là được? Làm sao được? Dạ. Làm sao bây giờ? Làm sao mình sống mà không sống mà với người ta mà không chấp trước được? Is it possible? Mình sống càng nhiều càng đông thì chấp trước nó càng lớn. Thì nếu mà mình sống mà càng đông càng ấy thì không biết chấp trước thì mình thấy mình khỏe. Không có ai đúng, mình sống mà càng xã hội càng lớn thì chấp trước càng lớn, đi càng sâu. Yes? Anyone? What does it mean to live and have no attachment? Không chấp trước nghĩa là sao? What does it mean you can put it down? Mình không chấp trước, mình bỏ nó, mình xả nó được. Xả nghĩa là sao? What does it mean to put it down? It won't affect you. Không làm cái gì nao núng. For example, ví dụ, you sit down for lunch, mình ngồi xuống ăn trưa. Okay? And you're given a dish that tastes horrible. Người ta đưa bị cái gì đó ăn nó dễ sợ lắm. Okay? Nuốt không được nữa luôn nữa. You can't even swallow it. Okay? What are you going to do? Quý vị làm gì bây giờ? Thầy hỏi cái vị, I'm asking all of you now. Okay? All of you. You sit down and people give you a dish that tastes horrible. Đó, bà xã đưa cái gì mà nó ăn dễ khiếp luôn đó. Làm gì bây giờ? Chê. Take it away. How dare you? What do you do all day? Mà chê, tôi nói, sao em làm cả ngày làm cái gì vậy? Anh phải đi làm việc, anh làm việc bận rộn mệt mỏi cả ngày, về muốn có gì ăn cho nó ngon chứ. Oh, I ask for you. I go to work every day. I go home. I expect a good dish. You hear, woman? Oops. Sometimes I forget. I've been among too long. Forgive me. Do you understand? This is what most men react, how they would react. Right? Quý vị đồng ý không? Đưa ông một đồ ăn dở một cái là ông chửi cho mình chết, không bao giờ mà tha thứ được nữa. Phải không? That's an attachment. That's clearly an attachment. Nó rõ ràng đó là cái chấp trước. Right? How could you? Rồi, anh làm việc khổ cả ngày. Mà em nỡ nào không cho anh có đồ nó dở như vậy. How could you do it to me? I sacrifice. I work so hard for you all day. You can't do that for me. Thế dễ sợ không? Mình làm việc cho khổ, nuôi để đem tiền về cho bà, thì nhất bà phải cho mình cái gì cho nó ngon chứ. You see, it's built in. The attachment is built in already. Khổ dễ sợ không? Em nấu ăn dở quá là có chuyện này. Yes. Nó rất là thực tế, không chấp trước thì nó sao? Đưa về ăn nó dở ẹt, mình thấy ôi ngon quá em ơi. Lần này, bữa nay em nấu sao mà nó ngon, dễ sợ. So, non-attachment is that you take
into consideration that she worked so hard to cook you something, okay? And you enjoy it. You say, oh, it tastes wonderful, honey. So great. Là mình nuốt mà ăn một cách thèm thuồng, sung sướng dễ sợ. Tại sao? Cái đĩa ăn là do cái tình thương bà vợ mình nấu cho mình ăn. Because this dish was created out of love from your wife. That's a beauty in there. That's beauty, my friend. Not imaginary, not BS. Beauty of the heart. Agree, disagree? The beauty, my friend, comes from the heart, not from illusory things. Artists, by the way, they got it wrong because they are seeking artificial things and they call it beauty. What they fail to forget is beauty comes from inside. And it's how beauty is perceived, because the other person, inside the person, recognize the beauty right there. Sounds good? But won't you be lying though? You may be lying, but you'll be at peace. You'll be safe. You never been married, right? Ah, see, I rest my case. You have so much to learn, my friend. Nè, ông ngoại, mình ăn mà nó trời đồ ăn nó dở, sao mình nói ôi sao mà ngon quá vậy? Bữa nay em nấu sao mà ngon quá này, anh ăn thích quá đi. Cho anh thêm tí muối được không em? Can you have a little more salt? Ok. Cái ông này ông hỏi, vậy có phải nó láo không? Nó nói nó láo gì? Rõ ràng ít nhất mình nó láo, nhưng điều mình được yên miệt an thân, nhà nó êm đẹp. Rõ ràng ông này chưa bao giờ cưới vợ hết, nói tầm bậy tầm bạ. You see? So my point here is that you really have no attachment. You will not make demands. That's my point. Thật cái ý thầy nói là nếu cái vị thực sự mà không có chấp trước, cái vị không có đói. Do not make demands. Đừng có đòi. If you do not make demands, then everyone is happy. Aren't we? Think about it. Nếu cái gì mà không có đòi hỏi thì cũng phải tất cả mọi người đều sung sướng đâu. Tuyệt vời không? Chỉ bỏ cái chấp trước thôi là tất cả mọi người đều hạnh phúc đấy. That's Buddha Dharma, by the way. Happiness is right that moment. Cái hạnh phúc ngay lúc đó. This is why I study Mahayana. I study Buddhism because I can recognize those moments where actually you can be happy. You have to look anywhere else. Mình học Phật Pháp tu để làm cái gì? Để mình có thể thấy những cái lúc đó mình có thể biết hạnh phúc là cái gì. Mình không cần kiếm đâu xa hết. Lúc đó, lúc mà bà đưa cái đồ ăn nó dở vô sẵn, hay quá. When the woman gives you, your husband gives you a horribly cooked dish and you love it. Yes? Yes. So that's not being upside down. It's not being upside down. Not at all. You have no attachment. Không có chấp trước gì hết. Mới thiệt sự là sung sướng. When you really have no attachments, that's when you're really, truly happy.
Yes. So Master, you can love without attachments. Theoretically. Right? Honestly, my dear, I don't know how to answer that. And I refuse to answer that. Rồi bà hỏi vậy chứ nếu như vậy thì nếu như vậy thì mình có thể yêu thương mà không có chấp trước, thì nó phải trả lời không được. Love is attachment already. Thì yêu là có chấp trước, sao không có chấp trước được? How can you love without being attached? Có ai không có yêu thương mà không chấp trước được không? Please tell me, anyone can love and not be attached? Có ai thương mà không chấp trước không? Sợ nó. The love of a bird is an attachment immediately. Think about it. Love of a bird. Yes. You can't let go of the bird. Now you put the bird in your cage. It's called love. And you're proud of it. I love my bird. It's upside down it is. I love you. Therefore I'm going to imprison you. Nếu như mình yêu một con chim vậy đó, là mình thương con chim, thì mình bỏ nhốt nó trong cái lồng để nó chạy không được. Thì mình thương nó được. Tình thương nó điên đảo như vậy. Ai cũng bắt đầu tỉnh lại hết rồi. Mình nói chuyện yêu đương một cái là ai cũng mắt mở thao láo. When I talk about love, everyone is wide awake. When you do chant, everyone is sleepy. Thiền là ai cũng ngu gà ngu gật. Okay. Anything else? Time is up. Hết thời giờ rồi. Không tiếp tục. Không tiếp tục hay là không? Want continue or you want to stop? Continue? Yeah? 我有时候就是黄金要接地就是用水就是你那个黄金型的你那种黄金网特大型的，你那种好高骛远型的，你另外一种看不起人的型的，另外一种必须要有我自己最聪明的。必须要有我自己比谁更好本来是长得像个小滑块的时间，你就让他想，我真美丽。你看这个高大多大，本来就一只手，他还说自己是美第一个呢，如果这些种指标黄金要切，要他休息休息。建议你的房子休息，就是菩提。什么叫菩提？就是讲到，越是他开悟了，开悟永远的你要能把房子休息的，那就是你要好去做。In the Shurangama Sutra, the Buddha said, Bodhi is the ceasing of the mad mind. The mad mind is explained as the false egocentric mind, the mind fond of status, the mind full of vain hopes and illusions, the mind that looks down on others and cannot see beyond its own achievements and intelligence. Even someone who is really ugly will consider himself to be very beautiful. Such strong attachments as these are dissolved when the mad mind is made to cease. That ceasing is Bodhi. It is an awakening to the way.
it is an enlightenment that is a first step toward the realization of Buddhahood. If you can cause the mad mind to cease, then you are well on your way. You get it? Nghe hiểu không? The key thing here he talked about is referred to a phenomenon called the ego. Okay? Bản ngã. Cái bản ngã là cái trung tâm của cái sự chấp trước. The ego, sometimes called the ID, sometimes called ego. I like to call ego because it sounds like Lego. Is at the center of the attachment. It's the mother of all attachments. Okay? He's being polite. Ngài Tuyên Quang giảng một cách rất là lịch sự. Thiệt ra cái thực tế trắng trợn, cái chấp trước mà trung tâm của chấp trước quý vị là cái bản ngã của mình. Okay? The centerpiece of all attachments is attachment to the self. The self says, I want to feel happy. I don't want to feel sad. Ngã sao? Nó đòi tôi muốn sung sướng, tôi không muốn buồn, tôi không muốn khổ. Đó là bản ngã. Okay? Because of that, the man says, I want to be happy. I don't want to be sad. You labor all day for that. Vì cái vị đòi sướng, không chịu khổ, mà cái vị cực khổ cả ngày cả đêm mà không biết. Agree or disagree? Think about it. I ask you to reconsider. Cái vị nghĩ là cuộc đời của mình như vậy. Mình chỉ muốn sướng, mình muốn tránh cái khổ. Bởi vậy mình hiu cả ngày, cực như con chó. Chỉ làm chuyện đó thôi, để mình tìm cái sướng, tránh cái khổ. You bust your butts working all day in order to avoid suffering and enjoy yourself. Yes or no? That's the key right there. Nó chỉ chừng đó thôi à. This is the summary of your life. Cuộc đời cái vị chỉ chừng đó thôi à. I see people different ages. Ngày hôm nay thầy nhìn tới quý vị những cái tuổi nó khác nhau. Okay? I see boys who are so excited about a new toy they've got. Ngày đứa con nít thì nó thấy đồ chơi nó thích thú vậy sợ. Right there. And then they grow up, they work, and they get older, and the body becomes sick, and they just as disillusioned as when they were younger. You spend your entire life chasing after self-indulgence, okay, and fearing and avoidance of suffering, and you cannot succeed. Khi vì thấy cuộc đời mình từ nhỏ tới lớn mình chỉ chạy theo từ nuông chiều, tránh muốn tìm cái sướng, tránh cái khổ. Mà đến từ lúc nhỏ nó đã ham đồ chơi như vậy, tới lúc mà nó lớn tuổi, quý vị lớn tuổi 70-80 tuổi rồi, quý vị vẫn còn như vậy, nó không khác gì hết, vẫn thấy khổ như thế, vẫn tiếp tục hì hục cả ngày. No change, không khác, không có đổi. There's no change in your behavior. Why? Because the ego is still there. Tại sao như vậy? Tại vì cái bản ngã nó còn ở đó, nó vẫn còn ở trung tâm. Bản ngã nó đòi sướng. Cái tuổi mà trung niên một cái cũng đòi sướng, tuổi già một cái cũng đòi sướng. Không đổi. Thành cái khổ mình nó từ nhỏ tới lớn luôn, không cách gì nó đổi được. This is why you suffer from when you're young, at a young age, until you get old, until you die. No one wants to face it, mà không ai chịu nhìn cái đó hết. Isn't it depressing? Huh? I'm depressed. I need another beer. Think about it. Dễ sợ không? Tu làm cái gì? Tu cũng là để mà tránh cái khổ mà tìm cái sướng thôi. Khiếp không?
This guy, he cultivates, same thing. I want to avoid suffering, I want to have more pleasure. Same exact thing. Không khác gì hết á. Đệ nhất đẹp trai hơn. But he looks younger. Think about it. No matter how much money you be making, you're still unhappy. Yes. So you form no attachment to either the suffering or the happiness. Both are treat them the same and do not attach to anything. You are treat them with equanimity. Okay? If it's time to suffer, you suffer. Yes, honey, it tastes wonderful. Okay, you suffer. You shut up. You don't complain. When it's a good dish, you enjoy. You take it in stride. Thì lúc mình khổ, mình chịu khổ, mình không than phiền. Lúc sướng, mình hưởng thụ. Đừng có đòi. And you don't ask for it. Whatever happens, you accept with equanimity. Bất kỳ chuyện xảy ra, mình nhìn với cái tâm bình đẳng. Okay, that is exactly what Master Shimon talked about. Putting an end to the mad mind. The mad mind says, I like this, I dislike that. Cái tâm điên cuồng, Ngài Thanh Hóa nói là cái tâm nó đòi, nó thích cái này, nó ghét cái kia, nó thích cái này, nó đòi cái nọ. Thì nếu cái tâm mà mình ngừng lại, mình không làm đòi hỏi gì nữa, thì cái đó là cái tâm không còn điên cuồng nữa. Cái đó mình sẽ biết hạnh phúc là gì. Okay? Đừng có đòi. Don't make demands. Don't say that I need my time alone. Okay? Don't make demands. You have your time alone when the time comes. Don't say, I'd rather be alone. I'd rather not go to the movie with you. Okay? Because you say that, you pay later. You know that. Okay? One way or the other, you pay. Agree? They will remember, say, you're the one who is such a saint that you refuse to do those things. I will show you, you're no saint. It's a very passive state, and not to react to anything and just live. Roll with the punches. It's called part of wisdom is know how to roll with the punches and when to negotiate. Okay, that's part of the process. Yeah. Right, Vicky? You roll with the punches, and then when the time comes, you negotiate. But don't make demands. You negotiate. Đừng có đòi, mình thương lượng. Đừng có đòi. Don't make demands. Negotiate. People are reasonable. They will negotiate with you. Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So cultivation is help you see that ego. That's right there. So it makes demands. It calculates. It discriminates. Tu quý vị thấy, cho quý vị thấy cái bản ngã mình đó, cái chuyên môn nó đòi hỏi. Tính toán. Cái phân biệt. All those activities, making demands, discriminates, calculates, okay? Based on attachments. Phân biệt, cái tâm tính toán, cái tâm đòi.
là nó dựa trên tại vì những cái chấp trước của mình. Therefore, it's again, that's all there is to it. Recognize that. You know? But the modern days where people are into the culture, they idolize the individuality, they idolize the getting what you want, yourself wants. It's being upside down. Cái thế giới văn minh này mà chủ trương mình phải đi, mình phải tự nuông chiều, mình phải có cái chủ trương cá nhân chủ nghĩa, cá nhân người cá nhân, đề cao đề xướng cái người cá nhân, mình muốn gì mình có quyền đòi hỏi, cái đó là cái sự điên đảo, nó tột đỉnh. Không có gì mà điên đảo hơn cái đó. There's nothing more upside down than that. It's nonsense. Because I grew up in my generation feeling that I can do anything as I please. It didn't make me happy. Cái thế giới, cái thế hệ của thầy là mình cứ nghĩ là mình có quyền, cái gì mình làm cũng mình muốn làm gì mình làm đấy. Rồi sau những bạn bè thầy nó lớn tuổi nó do the same thing, they're unhappy. My friends are older and they're successful and they're still unhappy like hell. No difference. When we were younger, thì nhìn lúc mình còn trẻ với nhau, giờ lớn tuổi với nhau rồi, cũng khổ sở, cũng là bất hạnh, không khác gì hết. It's no difference. No difference whatsoever. It's nonsense. So we delude ourselves. Mình lớn tuổi vì mình tự lừa gạt mình. We said, oh, at least I left something. I did something. Mình có một cái sự thành tựu nào đó. I left money for my children. Tôi để của cải lại cho con cái tôi. I travel the world. Tôi đi khắp đi du hí. Tôi đi du ngoạn mọi chỗ. But deep down inside, you're sick and you're unhappy. Mình dầu cái thân mình nó bệnh và cái tâm mình nó bất hạnh. Why? Because that thing called ego. Tại vì sao vậy? Cái bản ngã. The nature of the ego is that it complains. Khi nào cũng than phiền. The nature of the ego is it complains. Right, boy? There you go. Bản ngã nó bao giờ nó cũng than phiền hết. I'm so sad. I don't like it. I don't like anything. Tôi đang buồn. Không có gì mà làm tôi hứng thú hết. I love my husband. Tôi yêu chồng tôi. Những cái đó là cái bất hạnh của mình. All those are suffering. Cái đó là cái khổ của mình đó. Yes. Yes. Think about it. It's all suffering. Những cái đó là cái khổ hết. Không có gì sướng trong đó hết. Yes. Because of this reason, when I look at the Sangha members, I always dream to be one of the Sangha member, but I also know that I can survive. Yeah, I know. That's pushing it. Okay, that's pushing it, honey. And my question is, so when I'm about to die at the end of the world, I don't know when it will be, at least if you choose this way to cultivate universally, and then when you're about to die, you feel like there's some authentic achievement, like you actually did something. But in general life event, like as a lay person, I feel lost. All these things that I do,
it doesn't seem very meaningful anymore. But in the meanwhile, when I thought of living home life, I'm not courageous enough, I know that I'm not going to survive. What is the solution to this? Too hard. Depressing. Cô nói là tôi thấy sao cuộc đời tôi càng ngày nó càng tôi đeo đuổi nhiều chuyện. Just a minute, I come to you. Đeo đuổi nhiều chuyện, tôi lo là chạy làm tiền này nọ, nhưng đều hả? But it's okay. It should be okay. It's okay. Rồi tôi thấy cái gì mà thích thú, cái gì mà đam mê đến nỗi gì mà cái gì mà nó ghê gớm như vậy. Rồi tôi nhìn cái người xuất gia, tôi thấy xuất gia nó khó quá, tôi sống người xuất gia không được. Bây giờ tôi làm gì bây giờ? Thầy khóc. Nó tôi không vậy, cái vấn đề sao nó khó vậy, tôi giải quyết còn không nổi luôn đó. It makes me depressed too. Khó quá vậy, this is too difficult a problem. Can you ask me something easier? Hỏi câu hỏi dễ cho mình. So am I. I don't know everything. I cannot solve everything. Đâu phải thầy gì thì cũng giải quyết được đâu. You know, go jump off the bridge or something. I don't know. Thầy nói nhảy cầu đi nhảy cầu đi em. Thầy đâu có biết được. I don't know. And someone says in a most kind and compassionate way, but that's the ego speaking. Người nói vậy không phải là cái đó là bạn ngại đang nói chuyện nữa hả? If it's the case, what are you going to do about it? Then if it is, it means that either way, it's ego speaking. Honey, if you talk like that, people will judge you and have no compassion. That's why I don't dare touch it. You understand? You say that's your ego speaking, and you are ruthless. All you can do is cry. That's called compassion. Zoot. You see how I answer the question? By showing compassion. You think I'm kidding? No, I wasn't kidding. Well, sort of. All you have is so much suffering. What can you do? Show some compassion, for God's sake. Don't be so right all the time. It means that it's ego speaking, so you don't have to. Because She's trying to convince me not to be home. No. Because either way, your ego, it's also your ego saying that that's better. But they're actually the same. That's what I'm trying to say. I don't know. I just feel sad inside. You try and dissect it too much, you get into trouble. Okay? You need to tell people what to do. You cannot dissect everything. If you dissect everything, it makes the problem worse because it's a lot bigger than they wanted to hear. Nhưng khi mình phân tích vấn đề nó rõ ràng quá thì người ta càng tuyệt vọng thêm. Thì mình tránh không phân tích nữa. Bởi tụi nhỏ nó không hiểu.
Mình chỉ phân tích cái nào mình giúp người ta mình mới phân tích, còn mình phân tích khiến người ta càng ngày càng chán chường, càng ngày càng thấy tuyệt vọng, không thể nào giải quyết được, thì đó mình hại người ta. See? You only dissect, you only analyze when it's helpful. You don't compound the problem. It's bad enough the way she sounds right there. I mean, show some heart. Yes, I know it's a hard problem. What can I do? That's the best compassion. No solution to this. Not everything can be fixed, Shana. Không phải tất cả mọi việc đều có thể giải quyết được. You can't fix everything. Okay? Luckily for you, something called the Pure Land. May mắn cho quý vị đó. You're very lucky. You have something called the Pure Land. Quý vị có một cái biện pháp tên là vãng sanh. How old are you? 32. 33 now? You older than last year already? I feel for you. There's something called the Pure Land. You're going to live another 40 years, 50 years maximum. 60 years maximum. And after that, if you can manage to go to the Pure Land, finito. All pleasure, no more suffering. So you can look at it as investing the next 60 years of your life, making sure you go to the Pure Land. That's a smart thing to do. See? Thì theo, mình có biện pháp chứ. Cô này sống thêm 60 năm nữa là nhiều. Mà chết chắc chắn ngủm của tội nữa. Ok? Thì nếu như mà có được vãng sanh á, thì cái đời sau sẽ không bao giờ biết khổ nữa, cái gì nữa, không bao giờ hết. Thì không phải là còn mình bỏ 60 năm còn lại của cuộc đời của mình tìm tất cả mọi cách để mình được vãng sanh, thì không phải nó xứng đáng là không? Giải quyết xong rồi. Okay? Because you're not going to become a Buddha this lifetime. You don't get married either. I'm kidding. Okay? Mình có biện pháp nhé. Does it make sense? That's what I hear. I see a lot of people doing that. Thành quý vị biết không? Thầy hỏi cái cô này có lý không? Nó có lý. Thì quý vị biết sự thật là như vậy này. Thầy giảng thì biết bao nhiêu nghe như vậy rồi. Mà hỏi là để cuộc đời còn lại của mình tìm đủ tất cả mọi cách để mà đắc vãng sanh. Không chịu làm, lo đi chơi tiếp. I tell people that. Do everything, okay, in your power, day after day. Find a way to get there. Make sure you get there. You know what? People, yeah, you make sense. You are right, Master. And then what? Same old thing. You really don't believe. That's why. 60 years of a person's life go by very fast. Trust me. Ask him. Thầy nói cái gì nghe 60 năm cuộc đời mình nó qua như nó thoáng qua như vậy. Hỏi ông thầy gia này chứ quá. Ask him. Yes or no? Yeah. So that everyone has suffering. So we, in this life, we keep 5 precepts, and we go what Buddha said, and pray one in a way Buddha help you because they show compassion. And then we thought and we go to the Land. We break that cycle. That's it, that's the only way we have. You have a surefire way to break the cycle, the vicious cycle, by going to the Pure Land. Are you doing enough to make sure you go there? You ask yourself. Okay? Have I done enough? That's what you have to ask yourself.
I've done everything myself already. Because I'm going to go to the field and this is it. I ain't coming back. Yes. So in case I die, when you're not there anymore, this is a bad news, right? Who's gonna help me? It's really depressing. Huh? I don't know. Yes. Nó dốt. Người thầy á, thầy tại nó dốt thành mình nói không được. Người thầy hỏi ngược lại ngay. Vậy thầy nghĩ con cần làm cái gì? Tại nó dốt mình nói không được. Nói mình mớm lời nó chửi mình chết. Con cần làm cái gì nữa thầy? Hả? Cứ nghĩ là mình biết hết. Câu hỏi rõ ràng, ta nói rõ ràng đó là con phải làm hết tất cả mọi cách để mà tới vãng sanh tê khương cực lạc. Thì hỏi ngược lại ngay thầy, con cần làm gì thầy? Hả? Con làm đủ chưa? Phải hỏi ngay lập tức chứ, tụi nó dốt, mình nói không được không? Mình nói là mình mớm lời nó đâu có được, mình mang tiếng là mình dụ con nít. Vietnamese only. Surprised 30 years ago. She was very nice. And she asked herself, is there any world not suffering like this? No working so hard like the dog like this, how can we have another world? Suddenly, Amitabha appeared in front of them. They show compassion. You don't know how to pray, you don't know how to ask. You don't know how to get connection. And then they will take you how to break this cycle. Both in that. Giỏi vậy đó. She know nothing about Buddhism. Up here in front of her. She knows nothing about Buddhism. How many people? It's a personal. The ego should ask itself, have I done enough? Okay? Because trust me, look at him. 60 years is nothing. Nothing. Như coi ông thầy già này, 60 năm tuổi, 60 năm đâu có nhầm gì đâu. Mình nhìn lại, 60 năm một đời mình qua như là cái thoáng vậy, một chút thoáng, right? 60 years go by just like that. Và 60 năm mình toàn lo chuyện rồi bu không à. 60 years. He spent 60 years of his life doing stupid things. That's all. Lo toàn chuyện rồi bu không. Đúng không? Vô duyên lãng xẹt. Lúc già mệt mỏi bệnh hoạn tới nơi mới bị con làm gì thầy? Vậy con làm gì thầy? Trời đất ơi, nó trễ quá. It's too late. Don't wait until 60 years later to ask. So yes, there's a way to break the cycle. And you don't have to be enlightened. This is why the Buddha is so compassionate. He says, I tell you about the suffering because there are many ways to break out of it. Depends how badly you want it. Đức Phật rất từ bi. Ngài nói những cái chuyện khó khăn, khổ sở, giác ngộ này nọ để cho quý vị thấy rằng là cái sự thật nó như vậy. Có cái biện pháp chứ đâu phải nói để mà hù quý vị, để khiến quý vị chán đời đó. It's not designed. Buddhism is not designed to make you depressed. There's a way out. It depends how badly you want it. You have to want it badly enough to be willing to work for it. You don't want to work for it, no one can help you. No one. You cannot ask for help all the time. You have to work for it. Ai cũng vậy. Mình nhìn con đường mình phải nỗ lực mình làm việc chứ đâu phải là mình cứ đợi người ta làm cho mình được đâu.
Okay? Are we all depressed now? It's so cool. Phật Pháp nó tuyệt vời. Buddhism is so wonderful. It gives you hope, cho vì một cái niềm hy vọng, một cái niềm tin. Gives you faith that somebody out there cares for you. That's why he left behind all this wonderful teaching to help guide you to get out of this mess. Người ta có cái tâm đại từ bi như vậy để dày lưu lại một cái hệ thống tu hành, hệ thống giáo lý để cho quý vị tìm cách để mà thoát ra khỏi cái vòng mê muội này. All this confusion. It's not easy. Look at the way he asks. Damn I do, damn I don't. See that? There's a way out. Thầy giảng cho đó từ từ nó riêng, được thầy nói trên mạng không được. Nó giảng thì tôi biết. Mày làm đủ chưa? Hiểu chưa? Đó là việc của các con và việc của thầy. Tụi bay không làm nhé, thầy nuôi tụi bay ăn không rồi làm cái gì? Có chuyện làm chứ. Sao mà nói nó được? Thuyên từ từ. Okay, I get depressed already, so it's 10 o'clock. Sao? Cái gặp vợ chồng son này có chồng non này có muốn nói gì không? Thương nhau. See, you still love each other. She says no, I don't love him anymore. Oh boy, am I in trouble? Bây giờ thầy bắt đầu là bị kẹt rồi đó. Ông than phiền với thầy. Yes. So yes, to answer your initial question, is there beauty in love? Yes, plenty of beauty in love, plenty of beauty. Just know where to look for. Don't look for all the wrong places, like most other artists. They look at all the wrong places. And beauty, I believe you find beauty in the truth, in kindness, in compassion, in samadhi. And those who come with samadhi, the more you meditate, the more you see beauty. The more you discover more dimensions of beauty, how to express it. You need to meditate, because meditation unleashes the beauty inside of your soul. Why do you think the Buddha, that everyone looks at the Buddha and says, wow, why is that? He is the incarnation of beauty. What is the beauty come about? Pure goodness. Goodness in its utmost purity. That's why he's so beautiful. So Picasso to go there and use young women, use all these people, there's no beauty in there, I assure you. It's sickness. That some rich, sick people enjoy that. You gotta do better than that. Picasso is sick. There's no beauty in there. This is a sick man. You ask me. May his soul rest in peace. There are a lot of beautiful people, beautiful artists. Just don't imitate the sick ones. I feel the artists need to meditate. They need to get in touch with that inner beauty they have before they can express it. It's not outside. It's wrong.
No, nothing beautiful about the sunset. It's garbage. The master is so stressful. It's in here. You have to see it in here. It comes from in here. Thầy dạy về cái đẹp là từ ở trong nó ra, chứ không phải cái đẹp ở ngoài nó hiện ra. Không có đâu, đẹp từ trong của mình. Mình phải cần thiền mới thấy được cái đẹp đó, cái đẹp của cái tâm hồn của mình. Bởi vì Đức Phật đẹp dễ sợ, tại Đức Phật là cái sự hiện tượng của cái sự đẹp mà hoàn hảo, của cái sự lương thiện, cái tốt đẹp nó hoàn hảo, không có gì đẹp hơn được nữa. Cái đẹp nó từ cái tốt chứ không phải từ cái đẹp, từ cái đồ bên ngoài. Okay, does it help? All right, everyone, it's 10 o'clock, so Master spoke too much already. We have 10 minutes of Master Shurangama lecture and too much time on my BSing. Nghe được Ngài Thế Hoa giảng kinh Cao Sư được có 10 phút, còn thầy nói chuyện tầm bậy cả hơn tiếng đồng hồ. It's disgusting. The profound teaching Master Shurangama, you don't want to listen. Cái kinh Cao Sư thì quý vị muốn nghe, mà nói chuyện tầm bậy thì quý vị muốn nghe. Okay? All right. Okay, let's stop here tonight. Dừng lại đây tối nay. Thank you.